Cả nước thêm 120.000 ca COVID-19, đã tiêm hơn 200 triệu liều vaccine. Ngày 24 tháng 3, Bộ Y tế cho biết số mắc mới COVID-19 tiếp tục giảm. Cả nước ghi nhận 120.000 F0 mới. Tại Hà Nội, ca mắc cũng giảm sâu với 12.485 F0 được ghi nhận trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 23 tháng 3 đến 16 giờ ngày 24 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 120.000 ca nhiễm mới, trong đó 8 ca nhập cảnh và 119.992 ca ghi nhận trong nước, giảm 7.886 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 84.819 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước số mắc mới, dù ca mắc tiếp tục giảm sâu với 12.485 F0 trong ngày. Tiếp đó là Đà Lạt 4.463, Bắc Ninh 4.292, Phú Thọ 4.277, Nghệ An 4.184, Yên Bái 3.995, Bắc Giang 3.991, Lào Cai 3.974, Lạng Sơn 3.738, Hải Dương 3.459, Thái Bình 3.235, Quảng Bình 3.046, Sơn La 2.953, Vĩnh Phúc 2.887, Bình Dương 2.857, Hà Giang 2.838, Thái Nguyên 2.794, Quảng Ninh 2.669, Cà Mau 2.440, Hưng Yên 2.424, Bình Định 2.422, Hòa Bình 2.398, Tuyên Quang 2.293, Bến Tre 2.132, Điện Biên 2.050, Quảng Trị 1.945, Lâm Đồng 1.927, Vĩnh Long 1.829, Lai Châu 1.800, Cao Bằng 1.789, Hà Nam 1.659, Bắc Cạn 1.619, Kon Tum 1.494, Tây Ninh 1.485, Ninh Bình 1.296, Bình Phước 1.258, Thành phố Hồ Chí Minh 1.241, Nam Định 1.120, Phú Yên 1.059, Trà Vinh 1.047, Hà Tĩnh 998, Đắk Nông 873, Thanh Hóa 848, Bà Rịa, Vũng Tàu 838, Quảng Ngãi 792, Khánh Hòa 730, Đà Nẵng 678, Thừa Thiên Huế 677, Hải Phòng 635, Bình Thuận 528, Quảng Nam 350, Bạc Liêu 218, Đồng Nai 179, Kiên Giang 179, An Giang 161, Long An 142, Cần Thơ 86, Sóc Trăng 61, Đồng Tháp 51, Hậu Giang 50, Ninh Thuận 28, Tiền Giang 26. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 137.890 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 8.599.751 ca nhiễm, đứng thứ 14 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 87.002 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 8.592.064 ca, trong đó có 4.823.207 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.229.590, Thành phố Hồ Chí Minh 588.151, Bình Dương 367.835, Nghệ An 364.680, Hải Dương 329.557. Về tình hình điều trị, trong ngày có 164.754 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 4.826.024 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.650 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.936 ca, thở oxy dòng cao HFNC 355 ca, thở máy không xâm lấn 69 ca, thở máy xâm lấn 286 ca, ECMO 4 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 23 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 24 tháng 3 ghi nhận 70 ca tử vong tại Đồng Nai, 10 ca trong 2 ngày, Cà Mau 6 ca trong 2 ngày, Hà Nội 5, Kiên Giang 5, Gia Lai 4 ca trong 2 ngày, Phú Yên 4 ca trong 2 ngày, Bến Tre 3, Quảng Bình 3, Quảng Ninh 3, Vĩnh Long 3, Thành phố Hồ Chí Minh 2, Cao Bằng 2, Hậu Giang 2, Khánh Hòa 2 ca trong 2 ngày, An Giang 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bạc Liêu 1, Bình Phước 1, Bình Thuận
1. Đắk Lắk, 1. Hà Giang, 1. Hà Tĩnh, 1. Lạng Sơn, 1. Nam Định, 1. Phú Thọ, 1. Quảng Ngãi, 1. Thái Nguyên, 1. Thanh Hóa, 1. Trà Vinh, 1. Yên Bái, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 66 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.145 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 23 tháng 3 có 1.077.314 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 204.221.688 liều.